Những quốc gia nhỏ nhất thế giới là một hành trình thú vị, bởi dù diện tích khiêm tốn, mỗi nơi lại mang trong mình một câu chuyện đặc biệt, nền văn hóa độc đáo và những điều khiến cả thế giới phải chú ý. Dưới đây là danh sách những quốc gia nhỏ nhất thế giới tính theo diện tích, kèm theo một số thông tin đặc sắc. 1. Vatican. Tựa như một hạt ngọc bé xíu ẩn sâu giữa lòng thành phố Rome hoa lệ, Vatican chỉ vỏn vẹn chưa tới nửa km vuông, nhưng lại là trái tim của hơn 1 tỷ con người trên khắp thế giới. Bước chân vào nơi này, ta không còn cảm giác đang đến một quốc gia, mà là đang chạm đến một thế giới thiêng liêng vượt khỏi mọi biên giới và thời gian. Khi ánh nắng sớm rọi xuống quảng trường Thánh Phêrô, những cột đá cổ kính hiện lên như những cánh tay dang rộng của đức tin, ôm trọn cả nhân loại vào lòng. Trong im lặng của nhà nguyện Sistine, nơi Michelangelo để lại kiệt tác ngày phán xét cuối cùng, bạn không cần ai giảng giải linh hồn, bạn sẽ tự cảm nhận sự vĩ đại và nhỏ bé đồng thời. Vatican không có quân đội, không có nền công nghiệp, nhưng lại là nơi đưa ra những thông điệp làm rung chuyển cả thế giới. Tại đây, một con người giáo hoàng mỗi lời ông nói có thể chạm đến trái tim hàng triệu người ở những nơi cách xa ngàn dặm. Giữa thế giới xô bồ và đầy biến động, Vatican giống như một ngọn nến lặng lẽ cháy trong đêm, nhắc ta về lòng vị tha, sự tỉnh thức và những điều con người đang đánh mất. Không cần rộng lớn, không cần hào nhoáng, nơi đây vẫn khiến ta dừng lại lắng nghe, chiêm nghiệm và thắp lên trong tim mình một tia sáng. Vatican nhỏ bé nhưng linh thiêng, trầm mặc nhưng đầy sức mạnh. Và với những ai một lần ghé qua, nó là lời thì thầm của thánh thần giữa nhân gian. 2. Monaco. Nếu có nơi nào trên thế giới khiến bạn vừa cảm thấy như lạc vào một giấc mơ xa hoa, vừa nhận ra sự mong manh của cuộc sống hiện đại thì đó chính là Monaco. Chỉ rộng hơn 2 km, nhỏ đến mức bạn có thể đi bộ từ đầu này đến đầu kia trong vòng chưa đầy 1 giờ. Thế nhưng, từng bước chân ở Monaco đều như lướt qua một bộ phim điện ảnh sang trọng, những chiếc du thuyền trắng muốt lấp lánh dưới nắng vàng, những chiếc siêu xe gầm rú dọc theo bờ biển và ánh đèn từ sòng bạc Monte Carlo nơi những giấc mơ được đặt cược bằng kim cương. Monaco không có tài nguyên thiên nhiên, không có đất để mở rộng, nhưng nơi đây lại là một trong những quốc gia giàu có bậc nhất thế giới. Bởi vì Monaco không chỉ bán cảnh đẹp, họ bán cảm giác được sống như một huyền thoại. Mỗi buổi hoàng hôn trôi qua dọc bến cảng là một bản giao hưởng của thời gian và sự tinh tế. Thế nhưng, ẩn sau vẻ ngoài hào nhoáng đó, Monaco cũng là biểu tượng của trí tuệ và chiến lược. Một quốc gia tồn tại bền vững qua những biến động của châu Âu, giữ được bản sắc riêng mà vẫn mở rộng vòng tay với thế giới. Monaco giống như một viên kim cương nhỏ không cần to lớn, nhưng luôn rực rỡ. Là giấc mộng giữa đời thực, là nơi để người ta mơ, và cũng là nơi nhắc nhở rằng, đôi khi, sự quý giá không nằm ở kích thước mà nằm ở ánh sáng mà nó toát ra. 3. Nauru. Nauru, một cái tên gần như bị lãng quên giữa đại dương mênh mông, nhỏ bé đến mức nhiều bản đồ thế giới chẳng buồn ghi chú. Nhưng đằng sau hòn đảo chỉ rộng vỏn vẹn 21 km ấy là cả một bi kịch lặng lẽ của nhân loại, một lời cảnh tỉnh được viết bằng đất đá, nước mắt và những giấc mơ đã lụi tàn. Từng có lúc, Nauru là quốc gia giàu nhất thế giới tính theo đầu người. Những lớp phốt phát dưới lòng đất tích tụ từ hàng nghìn năm phân chim biển đã biến nơi đây thành mỏ vàng. Tiền đổ về như nước, người dân chẳng cần làm việc, chỉ việc sống trong xa hoa. Nhưng rồi tài nguyên cạn kiệt và giấc mơ ấy sụp đổ như một lâu đài trên cát. Cảnh quan biến thành hoang mạc, đất đai cằn cỗi và một thế hệ lớn lên giữa những tàn tích của sự phồn thịnh. Ngày nay, Nauru không có thủ đô chính thức, không quân đội và phụ thuộc gần như hoàn toàn vào viện trợ từ bên ngoài. Dưới cái nắng cháy ra của Thái Bình Dương, những đứa trẻ vẫn chơi đùa trên bãi cát nơi từng là mỏ khai thác vô tư, như thể chẳng hề biết đến những quyết định sai lầm của thế hệ trước. Nauru không chỉ là một quốc gia mà là tấm gương phản chiếu lòng tham và sự thiếu bền vững của con người. Một hòn đảo nhỏ, một bài học lớn. Nơi đây nhắc ta nhớ rằng, nếu chỉ biết khai thác mà không gìn giữ, thì sớm muộn, thiên đường cũng sẽ hóa thành hoang mạc. Và đôi khi, những gì mất đi, không thể lấy lại. 4. Tuvalu. Tuvalu, một chấm nhỏ mong manh giữa đại dương mênh mông, nơi mặt trời mọc lên từ những con sóng và lặn xuống bên kia biển cả như một lời thở dài của thời gian. Chỉ rộng 26 km, nhưng Tuvalu không phải là một quốc gia tầm thường. Nó là tiếng thì thầm cuối cùng của đất liền trước khi bị đại dương nuốt trọn. Ở Tuvalu, người ta không sống vội. Mỗi buổi sáng, trẻ em nô đùa trên bãi cát, người lớn thả lưới, dệt chiếu, ca hát những bài dân ca cổ. Cuộc sống chậm rãi, thanh bình như thể thế giới ngoài kia chưa từng hỗn loạn. Nhưng bên dưới vẻ an yên ấy là nỗi lo âm ỉ, nước biển đang dâng lên từng ngày, và Tuvalu có thể là một trong những quốc gia đầu tiên bị xóa khỏi bản đồ vì biến đổi khí hậu. Họ không gây ra khói bụi công nghiệp, không góp phần vào sự nóng lên toàn cầu, nhưng lại là những người hứng chịu hậu quả đầu tiên. Trong một lần đặc biệt, chính phủ Tuvalu từng tổ chức một cuộc họp nội các. Dưới đáy biển như một lời cầu cứu gửi đến thế giới. Tuvalu giống như một đóa hoa mỏng manh giữa bão giông.
vẫn nở, vẫn rực rỡ, dù biết rằng có thể mai này sẽ không còn trốn để mọc. Nhưng chính trong sự mong manh ấy lại chứa đựng sức mạnh kỳ lạ, sức mạnh của lòng kiên cường, của khát vọng tồn tại và của tình yêu dành cho mảnh đất tổ tiên. Tuvalu nhỏ bé, nhưng đang hét lên thay cho cả hành tinh. Và nếu nơi đây chìm xuống, điều đó sẽ không chỉ là mất mát của một quốc gia mà là lời cáo chung cho lương tâm nhân loại. 5. San Marino. San Marino, một viên ngọc cổ tích ẩn mình giữa những triền núi đá vôi của nước Ý, nơi thời gian như dừng lại và lịch sử vẫn thì thầm qua từng con ngõ hẹp. Với diện tích chỉ khoảng 61 km, đây là một trong những quốc gia nhỏ nhất thế giới. Nhưng điều khiến San Marino thật sự vĩ đại không nằm ở kích thước, mà nằm ở tinh thần bất khuất và niềm tự hào sâu sắc. Được thành lập từ năm 301 sau công nguyên, San Marino là nền cộng hòa lâu đời nhất thế giới còn tồn tại. Hơn 17 thế kỷ trôi qua, khi biết bao đế chế hùng mạnh trỗi dậy rồi sụp đổ, mảnh đất nhỏ bé này vẫn giữ được sự độc lập của mình, không phải bằng vũ lực, mà bằng sự khôn ngoan, đoàn kết và lòng yêu chuộng tự do. Đi qua những bức tường đá của thành cổ, leo lên 3 tháp canh nổi tiếng trên đỉnh Monte Titano, bạn sẽ thấy toàn cảnh đất trời trải rộng và hiểu vì sao người San Marino luôn nhìn thế giới với ánh mắt điềm tĩnh. Họ không cần chen lấn trong dòng xoáy hiện đại. Họ gìn giữ nét cổ xưa, sống chậm rãi và tự hào với lá cờ bay cao giữa trời xanh lồng lộng. San Marino không có tham vọng bá quyền, không có những tòa cao ốc chọc trời. Nhưng họ có một thứ mà nhiều quốc gia lớn vẫn đang tìm kiếm, bản sắc được khắc sâu trong từng viên đá, từng trang sử và từng trái tim người dân. San Marino nhỏ bé, nhưng kiêu hãnh, một minh chứng sống động rằng sự trường tồn không cần sức mạnh, chỉ cần niềm tin và lòng trung thành với điều đúng đắn. 6. Liechtenstein. Liechtenstein, một dải đất nhỏ bé nằm gọn trong lòng dãy Alps, giữa Thụy Sĩ và Áo, nơi tuyết phủ trắng đỉnh núi và những lâu đài cổ tích soi bóng xuống thung lũng Thanh Bình. Chỉ rộng 160 km, nhưng quốc gia này giống như một câu chuyện cổ châu Âu còn sống, nơi sự yên bình không phải là điều xa xỉ, mà là cách người ta sống mỗi ngày. Ở Liechtenstein, không có chiến tranh, không có sân bay quốc tế và không có những ồn ào phô trương. Nhưng chính trong sự lặng lẽ ấy, nơi đây âm thầm trở thành một trong những quốc gia giàu có, ổn định và ít tội phạm nhất thế giới. Những con đường sạch như mới được vẽ lên từ sách tô màu, người dân chào nhau bằng ánh mắt thân thiện và thời gian trôi qua như một bản nhạc không lời du dương giữa núi rừng. Liechtenstein tự hào với một vị trí đặc biệt, vừa là quốc gia quân chủ, vừa là quốc gia rất hiện đại, nơi hoàng thân và người dân cùng nhau xây dựng chính phủ, nơi dân chủ không đối lập với truyền thống, mà cùng nhau song hành. Từng bị lãng quên giữa những cường quốc xung quanh, Liechtenstein giờ đây là minh chứng cho điều kỳ diệu, một quốc gia không cần rộng lớn để mạnh mẽ, không cần ồn ào để được lắng nghe. Liechtenstein nhỏ như một giấc mơ, nhưng hiện hữu như một phép màu. Nơi những điều tốt đẹp nhất không nằm ở quy mô, mà ở cách con người gìn giữ sự bình yên, lòng tự trọng và tình yêu dành cho quê hương. 7. Marshall Island. Quần đảo Marshall, một chuỗi ngọc trai lấp lánh giữa lòng Thái Bình Dương, nơi trời xanh thẳm chạm vào mặt biển trong vắt, nơi mỗi con sóng thì thầm những câu chuyện tổ tiên từ hàng ngàn năm trước. Với tổng diện tích đất liền chỉ khoảng 181 km, quốc gia này như một lời thì thầm nhỏ nhẹ giữa đại dương mênh mông, nhưng chứa đựng cả nỗi đau và hy vọng của nhân loại. Từng là thiên đường của biển xanh, san hô và những chiếc thuyền độc mộc, nhưng Marshall cũng là nơi hứng chịu 23 vụ thử hạt nhân của Hoa Kỳ trong thời kỳ chiến tranh lạnh. Bikini, cái tên giờ đây gắn liền với thời trang, từng là một hòn đảo xinh đẹp, đã bị hủy diệt bởi những quả bom nguyên tử. Mặt đất bị xé toạc, nước biển nhiễm xạ và nhiều người dân bị buộc rời khỏi quê hương mãi mãi. Dẫu vậy, người Marshall không lụi tàn. Họ vẫn hát, vẫn nhảy điệu truyền thống với nụ cười hiền hòa và ánh mắt nhìn ra biển. Họ kể lại lịch sử không phải để trách móc, mà để nhắc nhở thế giới rằng hòa bình không bao giờ là điều đương nhiên. Ngày nay, Marshall đứng trước một thách thức khác: biến đổi khí hậu và nước biển dâng cao. Có những nơi, mỗi trận chiều cường đều như một lời báo trước về tương lai bị nhấn chìm. Nhưng giữa muôn trùng sóng gió, Marshall vẫn giữ mình như một trái tim bền bỉ giữa đại dương, mang theo ký ức đau thương, lòng dũng cảm và một thông điệp mạnh mẽ: hãy biết trân quý hòa bình khi bạn còn có thể đứng trên mảnh đất của chính mình. 8. Saint Kitts Nevis. Saint Kitts và Nevis, hai hòn đảo như hai viên ngọc xanh thẫm, lặng lẽ trôi giữa vùng biển Caribe rực nắng. Nhỏ bé, chỉ hơn 260 km, nhưng mảnh đất này chất chứa vẻ đẹp khiến trái tim lữ khách phải lặng người. Không phải bởi sự xa hoa, mà bởi một thứ ánh sáng ấm áp, dịu dàng như ký ức của một giấc mơ nhiệt đới chưa từng tàn phai. Trên Saint Kitts, những đồn điền mía cổ xưa giờ đã hóa những cánh đồng xanh ngát. Ở Nevis, bạn có thể nghe tiếng gió kể chuyện bên những ngọn núi phủ mây và tiếng sóng khẽ hát dưới chân những ngôi nhà gỗ ven biển. Tất cả nơi đây đều như một bản tình ca chậm rãi dành cho những tâm hồn biết lắng nghe.
Nhưng đâu chỉ có vẻ đẹp, Saint Kitts và Nevis còn là quốc gia nhỏ nhất ở Tây bán cầu, một biểu tượng của sự kiên cường. Từng bị giành giật bởi các đế quốc châu Âu, từng là trung tâm buôn bán nô lệ tàn nhẫn, nơi đây đã vùng dậy, giành lại tự do và chủ quyền không bằng chiến tranh, mà bằng bản lĩnh và khát vọng được là chính mình. Ngày nay, quốc gia nhỏ bé ấy chọn con đường yên bình, phát triển du lịch xanh, giữ gìn văn hóa bản địa và mỉm cười với thế giới bằng lòng hiếu khách chân thành. Saint Kitts và Nevis không cần ồn ào để tỏa sáng vì nét đẹp thật sự luôn lặng lẽ như mặt nước êm đềm, chỉ ai tinh tế mới nhận ra. Saint Kitts và Nevis, một bản hòa ca Caribe của tự do, ký ức và niềm tin không bao giờ lụi tắt. 9. Maldives. Maldives, một thiên đường lơ lửng trên mặt nước, nơi các hòn đảo như những viên ngọc trai nằm rải rác giữa biển cả xanh thẳm. Chỉ rộng khoảng 298 km, nhưng không nơi đâu trên thế giới lại có vẻ đẹp huyền bí và quyến rũ như thế. Những bãi cát trắng mịn, làn nước trong veo và những ngôi nhà trên mặt nước như những ốc đảo bình yên, khiến bất kỳ ai cũng phải ngẩn ngơ. Khi bạn đặt chân lên Maldives, bạn không chỉ bước vào một khu nghỉ dưỡng, mà là một cuộc hành trình trở về với thiên nhiên. Ở đây, không có tiếng ồn ào, không có sự vội vã của thế giới bên ngoài. Chỉ có gió biển mát rượi, tiếng sóng vỗ về và những khoảnh khắc bình yên tuyệt đối. Lần đầu tiên, bạn cảm thấy mình là một phần của vũ trụ rộng lớn, như thể mình chỉ là một điểm nhỏ giữa bao la của trời và biển. Nhưng Maldives không chỉ là vẻ đẹp của thiên nhiên hoang sơ, mà còn là bài học về sự sống sót và bảo tồn. Với biến đổi khí hậu và nước biển dâng cao, quốc đảo này đang đứng trước nguy cơ biến mất. Cảnh tượng những rạn san hô đang dần phai tàn, những con đường bị biển nuốt chửng, khiến mỗi chuyến đi tới Maldives trở thành một hành trình không chỉ để thưởng thức vẻ đẹp, mà còn là một lời nhắc nhở đau đớn về sự mong manh của thiên nhiên. Maldives, một bức tranh hoàn hảo của trời và biển, là một giấc mơ không bao giờ muốn tỉnh lại, nhưng cũng là một lời cảnh tỉnh cho những ai biết trân trọng và bảo vệ những gì quý giá. 10. Motor. Motor, một viên ngọc sáng lấp lánh giữa địa Trung Hải, nơi lịch sử và vẻ đẹp thiên nhiên hòa quyện một cách hoàn hảo. Với diện tích chỉ 316 km, nhưng mỗi con đường, mỗi tòa lâu đài, mỗi góc phố cổ của Motor đều chứa đựng cả một câu chuyện dài về những thăng trầm của thời gian. Được bảo vệ bởi những bức tường đá vững chắc, Motor đứng vững giữa sóng gió của lịch sử, là chứng nhân cho những cuộc chinh phục và những cuộc chiến không ngừng nghỉ. Từ những ngôi nhà màu vàng cũ kỹ trong Valletta, thủ đô của Motor, đến những bãi biển trong vắt và những hòn đảo nhỏ xung quanh, nơi đây mang lại một cảm giác vừa quen thuộc, vừa xa lạ. Đất đai này từng là điểm hẹn của các đế quốc hùng mạnh, La Mã, Normandia, Hồi giáo và sau cùng là Anh quốc. Mỗi lớp đất, mỗi bức tường đá đều nói lên một câu chuyện về lòng kiên cường và sức sống mãnh liệt của con người nơi đây. Nhưng Motor không chỉ là đất của những trận chiến và sự xâm lược. Hòn đảo này còn là nơi của sự giao thoa văn hóa, nơi những di sản lịch sử như các thánh đường Baroque, những bức tranh nghệ thuật tuyệt mỹ của Caravaggio và những di tích cổ xưa vẫn được bảo tồn, giữ gìn. Motor tựa như một cuốn sách mở, mỗi trang là một đoạn văn sống động về sự kiên cường, trí tuệ và lòng yêu mến tự do. Motor nhỏ bé, nhưng linh hồn của nó lại vĩ đại hơn bất kỳ biên giới nào. Một nơi mà dù ở bất kỳ góc nhìn nào, bạn cũng sẽ thấy được sự trường tồn của quá khứ, sự tươi mới của hiện tại và hy vọng cho tương lai. Nhỏ nhưng không tầm thường, mỗi quốc gia trong danh sách này đều mang trong mình một phần hồn của nhân loại, từ những câu chuyện cổ, bài học kinh tế, cảnh báo môi trường, cho đến tinh thần độc lập bất khuất. Thế giới thật rộng lớn nhưng chính những điều nhỏ bé mới khiến nó trở nên kỳ diệu. Bạn muốn đến quốc gia nào trong số này nhất? Hãy để lại bình luận phía dưới và đừng quên đăng ký kênh TV Quang Thanh để cùng mình khám phá thế giới kỳ thú mỗi tuần nhé!